Trước khi bia hơi Hà Nội trở thành một đặc sản khiến du khách nước ngoài mê mẩn, có một thứ cũng nổi tiếng không kém, đó chính là chiếc cốc vại màu xanh. Nó chẳng bóng bẩy như những chiếc cốc bên châu Âu, cũng không có quai cầm sang trọng như là những cốc bia khác. Thậm chí nhìn kỹ còn thấy đầy bọt khí, méo nhẹ, màu xanh đục và khá thô kệch. Thế nhưng điều kỳ lạ là nửa thế kỷ qua, chiếc cốc ấy gần như vẫn thống trị mọi quán bia hơi Hà Nội. Không ít chủ quán từng thay bằng những chiếc cốc hiện đại trong suốt đẹp mắt hơn, nhưng cuối cùng vẫn phải mang cái cốc cũ quay trở lại bởi vì khách chê bia không còn ngon như trước. Và nhiều người vào uống bia hơi mà không thấy cái cốc đấy thì cũng chê bia rất khác. Vậy chiếc cốc này từ đâu mà ra? Nó có bí mật gì khiến hàng triệu người Việt Nam tin rằng uống bia bằng nó mới đúng vị? Và liệu đó có thực sự là do chiếc cốc hay chỉ là cảm giác của con người? Chiếc cốc này ra đời trong một hoàn cảnh rất đặc biệt, đó là những năm sau khi đất nước thống nhất. Năm 1976, Việt Nam vẫn đang trong thời kỳ bao cấp đầy khó khăn. Khi ấy bia hơi Hà Nội rất được ưa chuộng, nhưng lại là một mặt hàng khan hiếm. Người dân muốn uống bia không thể vào quán gọi vài cốc như bây giờ, mà phải cầm theo tem phiếu, đứng xếp hàng trước các cửa hàng mậu dịch quốc doanh. Có những hôm hàng trăm người đứng chờ từ đầu giờ chiều, đến lượt mình thì bia đã hết sạch. Chuyện xếp hàng cả tiếng đồng hồ rồi ra về tay không và mồm khát là chuyện rất bình thường. Điều thú vị là thời đó chưa hề có loại cốc nào được thiết kế riêng để uống bia. Người thì mang cốc uống nước ở nhà, người thì dùng bát, người thì dùng cốc sứ, thậm chí mỗi nơi mỗi kiểu, vừa bất tiện, vừa khó sản xuất hàng loạt. Chính vì vậy, cơ quan quản lý đã giao cho họa sĩ Lê Huy Văn. Khi đó thì họa sĩ Lê Huy Văn đang làm việc tại phòng kỹ thuật của Liên hiệp xã Tiểu thủ Công nghiệp Trung ương, thiết kế một chiếc cốc chuyên dụng dành riêng cho bia hơi. Điều khiến nhiều người bất ngờ là ông chỉ mất chưa đầy 1 giờ để hoàn thành bản vẽ, và chỉ sau 3 ngày, lô cốc đầu tiên đã được sản xuất tại Hợp tác xã Thủy Tinh Dân Chủ và nhanh chóng được đưa vào sử dụng trên khắp Hà Nội. Huyền thoại đã ra đời như vậy. Thoạt nhìn, chiếc cốc có vẻ rất đơn giản, nhưng thực ra từng chi tiết đều phục vụ đúng nhu cầu của thời đó. Phần miệng được làm loe hơn đáy để các cốc có thể xếp chồng lên nhau thành từng cột rất cao, giúp tiết kiệm diện tích trong các quán bia. Thân cốc có một gờ nổi chạy quanh, giúp người uống cầm chắc tay, dù bên ngoài thì rất là lạnh và đọng nước. Dung tích khoảng nửa lít cũng không phải là ngẫu nhiên, vì mỗi lần xếp hàng chỉ mua được một cốc nên cốc càng to, người dân đỡ phải quay lại xếp hàng lần thứ hai. Nói cách khác, chiếc cốc này không chỉ được sinh ra để làm đẹp, mà nó được sinh ra để giải quyết bài toán thực tế của một thời kỳ thiếu thốn. Thế nhưng chính sự thực dụng ấy lại vô tình tạo ra một thiết kế có tuổi thọ đáng kinh ngạc, tồn tại gần như nguyên vẹn suốt nửa thế kỷ, và bây giờ vẫn chưa có điều gì thay thế được nó. Vì sao chiếc cốc lại có màu xanh và đầy bọt khí như vậy? Nếu lần đầu nhìn thấy chiếc cốc bia hơi Hà Nội, rất nhiều người sẽ nghĩ nó là sản phẩm lỗi. Thủy tinh không trong suốt mà ngả màu xanh nhạt, bên trong còn lấm tấm vô số những bọt khí nhỏ li ti. Có chiếc còn hơi méo hoặc dày mỏng không đều. Nhưng thực tế đó lại là dấu ấn của công nghệ sản xuất thủy tinh Việt Nam trong những năm 1970. Thời ấy thì nguyên liệu rất khan hiếm, các nhà máy chủ yếu tận dụng thủy tinh tái chế từ chai lọ cũ. Khi nấu lại, trong nguyên liệu vẫn còn một lượng nhỏ oxit sắt cùng nhiều tạp chất khác. Chính các thành phần này tạo nên màu xanh lục nhạt đặc trưng mà đến nay chỉ nhìn qua là nhiều người đã nhận ra ngay. Đây là cốc bia hơi Hà Nội. Còn những bọt khí bên trong thì lại là hệ quả của công nghệ nấu thủy tinh lúc bấy giờ. Các lò nấu chưa đủ hiện đại để loại bỏ hoàn toàn không khí khỏi khối thủy tinh nóng chảy. Vì thế những bong bóng nhỏ bị giữ lại bên trong và đông cứng theo sản phẩm. Ngày nay với công nghệ hiện đại, người ta hoàn toàn có thể sản xuất những chiếc cốc trong veo như pha lê. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, nếu làm như vậy thì nhiều người lại thấy mất chất. Chính màu xanh nhạt, những bọt khí li ti và vẻ ngoài có phần thô ráp ấy mới tạo nên chất của bia hơi Hà Nội mà không loại cốc nào thay thế được. Thì bây giờ mới đến cái câu hỏi hay nhất, đó là vì sao uống bia bằng cái cốc này lại thấy ngon hơn? Đây có lẽ là câu hỏi được nhắc đến rất nhiều. Rất nhiều người khẳng định chắc như đinh đóng cột rằng bia hơi Hà Nội mà uống bằng cốc khác là không ngon. Nhưng nếu đem đi phân tích trong phòng thí nghiệm thì chắc chắn là chẳng có bằng chứng nào cho thấy chiếc cốc này có thể làm thay đổi thành phần hóa học của bia. Điều thay đổi nằm ở cách con người cảm nhận. Trước hết là khả năng giữ lạnh. Chiếc cốc vại này có thành rất dày, nặng hơn khá nhiều so với những cốc thủy tinh hiện đại. Khi được làm lạnh hoặc vừa rót bia lạnh vào, toàn bộ khối thủy tinh cũng hạ nhiệt và giữ lạnh lâu hơn. Nhờ đó, cốc bia giữa mùa hè Hà Nội vẫn mát khá lâu, bọt tan chậm hơn và cảm giác sảng khoái kéo dài hơn. Tiếp theo là trọng lượng. Một chiếc cốc đầy bia có thể nặng tương đối, khi cầm lên
Cùng với bạn bè, người uống cảm nhận rõ độ chắc tay và đầm tay. Các nghiên cứu tâm lý học tiêu dùng từng chỉ ra rằng con người thường vô thức đánh giá những vật nặng là cao cấp và chất lượng hơn. Vì thế chiếc cốc dày cộp này mang lại cảm giác đã mà những chiếc cốc mỏng, nhẹ, khó có được. Thiết kế miệng rộng cũng có phần quan trọng. Khi rót bia, lớp bọt được nở ra, hương thơm từ men bia cũng lan tỏa mạnh hơn lên mũi. Con người không chỉ nếm bằng lưỡi mà còn bằng khứu giác. Mùi hương thơm rõ hơn đồng nghĩa với việc cảm giác bia ngon hơn. Thậm chí màu xanh của thủy tinh cũng tạo nên một hiệu ứng thị giác rất thú vị. Khi bia vàng được chứa trong lớp thủy tinh xanh nhạt, màu bia nhìn trở nên óng ánh và đậm hơn. Những bọt trắng nổi lên trên nền vàng khiến cốc bia càng hấp dẫn hơn rất nhiều. Đó là lý do chỉ cần nhìn thôi, nhiều người đã cảm thấy khát. Nhưng nếu hỏi yếu tố nào quan trọng nhất thì có lẽ không phải là độ dày hay màu sắc của chiếc cốc, mà đó là ký ức. Một người Hà Nội đã uống bia hơi suốt vài chục năm gần như luôn gắn trải nghiệm ấy với chiếc cốc màu xanh. Mỗi lần cầm chiếc cốc ấy lên, não bộ lập tức gợi ra hàng loạt hình ảnh quen thuộc. Nào là quán bia vỉa hè đông nghịt, nào là tiếng bia lách cách kẹng vào nhau, nào là đĩa lạc rang, đĩa nem chua, nào là những chiều hè oi bức và những cuộc trò chuyện rôm rả chém gió sau giờ làm. Trong tâm lý học thì hiện tượng này được gọi là hiệu ứng kỳ vọng. Não của chúng ta học rằng cốc xanh chính là bia hơi Hà Nội. Vì vậy khi đổi sang một chiếc cốc khác, não cảm thấy có gì đó không đúng. Bia có thể hoàn toàn giống nhau nhưng trải nghiệm thì đã thay đổi. Đặc biệt, bia mà uống bằng cốc nhựa thì hỏng hẳn. Đó cũng là lý do nhiều nhà hàng từng đầu tư những bộ cốc hiện đại rất đẹp để nâng tầm dịch vụ. Kết quả lại hoàn toàn trái ngược. Không ít khách phản ánh bia uống không vào, không đúng vị, không ngon rồi yêu cầu đổi lại cốc cũ. Cuối cùng, những bộ cốc mới phải cất vào kho, còn cốc vại tiếp tục thống trị các bàn nhậu. Còn bây giờ người ta sản xuất thêm cả những loại cốc như vậy nhưng mà nhỏ hơn để tiện uống một phát thì hết luôn. Có thể nói, chiếc cốc này không chỉ chứa bia, nó còn chứa cả ký ức của nhiều thế hệ người Hà Nội. Điều thú vị là trong nửa thế kỷ qua, vô số mẫu cốc uống bia trên thế giới đã ra đời rồi biến mất. Có loại cầu kỳ, có loại hiện đại, có loại được nghiên cứu bằng công nghệ khí động học để tối ưu hương thơm. Thế nhưng chiếc cốc vại của Hà Nội gần như không thay đổi. Họa sĩ Lê Huy Văn từng chia sẻ rằng ông cũng nhiều lần nghĩ đến việc cải tiến thiết kế cho đẹp hơn. Nhưng cuối cùng điều đó không thành hiện thực vì mẫu mới sẽ khiến chi phí sản xuất tăng lên đáng kể. Trong khi chiếc cốc cũ vẫn đáp ứng rất tốt mọi nhu cầu sử dụng. Tốt rồi thì không cần phải thay đổi. Đó cũng là một trong những lý do khiến chiếc cốc này được xem là một thiết kế công nghiệp thành công hiếm có của Việt Nam. Rẻ, bền, dễ sử dụng, dễ vận chuyển, khó vỡ, dễ xếp chồng và đặc biệt là tạo được bản sắc văn hóa riêng. Không nhiều sản phẩm sinh ra từ thời bao cấp vẫn tồn tại phổ biến đến tận ngày nay như vậy. Giờ đây với nhiều người trẻ, chiếc cốc vại có thể chỉ đơn giản là một chiếc cốc uống bia. Nhưng với những người từng sống qua thời kỳ bao cấp hay lớn lên trong những quán bia hơi Hà Nội hoặc những người trẻ uống bia hơi Hà Nội rất nhiều thì đó là một phần của ký ức. Chỉ cần nhìn thấy màu xanh nhạt quen thuộc, nghe tiếng hai chiếc cốc chạm vào nhau lanh canh và lớp bọt trắng bám quanh thành cốc, họ sẽ nhớ ngay đến những buổi chiều Hà Nội, những người bạn cũ và một nét văn hóa bình dị đã tồn tại hơn nửa thế kỷ. Có lẽ vì thế, điều làm chiếc cốc này trở nên ngon không nằm ở thủy tinh, cũng không nằm ở hình dáng. Thứ làm nên hương vị đặc biệt chính là sự kết hợp giữa thiết kế thông minh, cảm giác cầm nắm, hiệu ứng thị giác và trên hết là ký ức. Đôi khi, một món đồ bình dân lại có sức mạnh mà cả những sản phẩm hiện đại nhất cũng không thay thế được. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.